Màn đêm hoàn toàn bao phủ núi rừng. Hai mẹ con ngồi bên đống lửa, nhấp từng ngụm trà nóng. Đối với họ, đó giống như một nghi thức của cuộc sống. Dù con đường có xa đến đâu, dù công việc có vất vả thế nào, thì khi một ngày khép lại, cũng phải dành cho mình một chút hơi ấm để an ủi. Sogra đặt một khúc gỗ lớn vào giữa đống lửa, để ngọn lửa có thể cháy suốt cả đêm. Họ hiểu rằng, ban đêm trong núi, điều cần đề phòng nhất chính là thú hoang. Đốt một đống lửa lớn và giữ cho nó không tắt suốt đêm, vừa để chiếu sáng, vừa để sưởi ấm, quan trọng hơn là nhờ sức uy hiếp của ngọn lửa, xua đuổi những loài động vật hoang dã đến gần. Sáng sớm hôm sau, khi trời vừa hửng sáng, trong thung lũng vẫn còn phảng phất hơi lạnh của màn đêm. Người quay phim đã thức dậy từ sớm. Đống lửa vẫn âm ỉ cháy suốt cả đêm. Hai mẹ con bên cạnh vẫn đang say ngủ, có vẻ như đêm qua họ đã nghỉ ngơi khá tốt. Một lúc sau, Sogra tỉnh dậy. Chỉ một lát sau, cô gọi Zainabu đang ngủ bên cạnh dậy. Sau khi thức dậy, hai mẹ con ra bờ sông, rửa mặt qua loa, lau đi giọt nước nơi khóe mắt, rửa sạch sự tĩnh lặng còn sót lại của đêm qua, để đón nhận thử thách của một ngày mới. Sogra đun một ấm nước bên đống lửa, chuẩn bị ăn tạm chút gì đó cho đỡ đói, rồi tiếp tục đi đánh cá. Hôm nay, hai mẹ con phải bắt đủ cá để mang về cho các con ở nhà. Chẳng bao lâu sau, Sogra mang lưới ra bờ sông, bắt đầu mẻ quăng lưới đầu tiên trong ngày. Khi thu lưới lên, bên trong trống rỗng, cô lập tức bắt đầu quăng lưới lần thứ hai. Lần này, cô cảm thấy chiếc lưới nặng hơn hẳn. Quả nhiên đúng như dự đoán, trong lưới có vài con cá đang giãy giụa. Ngay khi sắp kéo lên bờ, một con cá bất ngờ tuột khỏi lưới, rơi tõm xuống vũng nước bên cạnh. May mắn là chỗ này được đá bao quanh tạo thành một vũng nước nhỏ, nên cá trong chốc lát cũng không thể thoát ra ngoài. Sogra vội vàng dùng tay bắt lấy. Rất nhanh đã bắt lại được con cá vừa trốn thoát. Lần nữa, mẻ lưới này tổng cộng thu được 4 con cá. Kích thước không quá to cũng không quá nhỏ. Đối với lần quăng lưới đầu tiên vào sáng sớm, có thể xem là một khởi đầu vô cùng thuận lợi. Với khởi đầu tốt đẹp như vậy, nhiệm vụ đánh bắt cá hôm nay hẳn sẽ hoàn thành suôn sẻ. Sogra tiếp tục quăng lưới. Có lúc anh quăng lưới khá xa, có lúc cũng có chút lệch hướng. Nhưng trong con sông giàu tài nguyên cá này, kỹ thuật tuy quan trọng, nhưng chỉ cần không ngừng thử nghiệm, thì dù kỹ năng chưa tốt vẫn có thể bắt được cá. Mẻ lưới này, họ lại thu được 2 con cá còn sống và quẫy đạp mạnh. Sogra lại một lần nữa kéo lưới lên. Mẻ này thu hoạch không nhiều, chỉ có một con cá nhỏ. Theo thói quen, họ thả con cá nhỏ trở lại sông. Họ nương nhờ vào thiên nhiên, cũng hiểu cách hồi đáp lại thiên nhiên. Họ hiểu rằng, muốn năm nào cũng đủ đầy, thì phải cho sự sống một cơ hội sinh trưởng tuần hoàn. Dù đã thả đi một con cá nhỏ, nhưng chỉ cần dòng sông còn chảy, thì đàn cá sẽ không bao giờ cạn kiệt. Lần thu lưới này của Sogra lại là một mẻ khá tốt. Gần như mỗi lần quăng lưới đều có cá mắc vào. Vận may hôm nay dường như đặc biệt mỉm cười với hai mẹ con họ. Nhưng quan trọng hơn cả là sự đền đáp của kinh nghiệm và kiên nhẫn. Loài cá này có màu vàng sẫm hoặc nâu đất. Trên thân có các đốm sẫm màu hoặc vệt đen. Sinh sống ở các vùng núi cao nguyên, phân bố chủ yếu ở dãy núi Zagros. Kích thước không quá lớn, nhưng nhờ thịt chắc, hương vị lại mềm và tinh tế nên rất được người dân địa phương ưa chuộng. Sau một buổi sáng đánh bắt miệt mài, trong túi vải đã chứa không ít cá. Thu hoạch khá khả quan. Họ vẫn phải tiếp tục tranh thủ thời gian để bắt cá. Mẻ lưới này chỉ có một con cá, nhưng không ngờ rằng con cá duy nhất lại vùng vẫy dữ dội thoát ra, rơi trở lại xuống nước. Sogra lại lần nữa cố gắng bắt cá, nhưng lần này không giống như trước. Con cá dễ dàng trốn thoát mất. Dù con cá vừa rồi đã thoát thân, nhưng đó là chuyện rất bình thường. Sogra vẫn tiếp tục quăng lưới rồi thu lưới.
Khi tấm lưới từ từ nổi lên khỏi mặt nước, vài con cá tươi sống đang quẫy đạp đã mắc kẹt trong lưới. Có con to, có con nhỏ. Ồ! Mẻ lưới này kéo lên tròn trịa 4 con cá, kích thước đều vừa phải. Thành quả buổi sáng sớm này thật sự khiến người ta vui mừng. Đó chính là sự hào phóng lớn nhất của con sông này. Nó không hề keo kiệt ban tặng, chỉ cần bạn sẵn sàng bước đi, sẵn sàng thả lưới xuống, thì nhất định sẽ có hồi đáp. Ở nơi này, bỏ ra bao nhiêu thì nhận lại bấy nhiêu. Và Sogra đang dùng hành động để minh chứng cho câu trời không phụ người chăm chỉ. Giờ đây, hai mẹ con không tiếp tục quăng lưới bắt cá nữa. Thành quả hôm nay đã đủ rồi. Họ tranh thủ lúc cá còn tươi để làm sạch cá ngay tại chỗ. Như vậy trên đường mang về nhà sẽ không dễ bị hôi thiu. Sogra làm sạch cá ngay bên bờ sông. Jaina thì ở bên bỏ những con cá đã rửa sạch vào trong túi. Cộng cả thành quả của ngày hôm qua lẫn hôm nay, chiếc túi đã đầy ắp cá, đủ để cả gia đình họ ăn trong vài bữa. Sau khi mọi thứ đã được thu xếp gọn gàng, họ chuẩn bị lên đường trở về nhà. Mang theo túi cá nặng trĩu. Và cả 2 ngày lao động vất vả đổi lấy cảm giác thành tựu trọn vẹn. Con đường trở về nhà đối với hai mẹ con Sogra chưa bao giờ là dễ dàng. Rời đi cũng đồng nghĩa với việc phải bước lại. Trên con đường trở về dài và đầy hiểm trở. Trong những thước phim quay từ trên cao này, chúng ta có thể phóng tầm mắt nhìn dãy núi Zagros hùng vĩ ở phía tây Iran. Vùng núi này trải dài khắp khu vực tây nam Iran, là một trong những dãy núi quan trọng nhất của quốc gia này. Dòng sông xanh biếc uốn lượn này bắt nguồn từ những vùng núi cao phủ tuyết, nguồn nước dồi dào, chảy quanh năm không ngừng. Dãy núi Zagros có địa hình hiểm trở, địa mạo vô cùng phức tạp, từ lâu đã ngăn cản sự khai thác quy mô lớn của con người. Nhờ đó vẫn giữ được hệ sinh thái tương đối nguyên sơ. Sau khi băng tuyết tan chảy, nước tụ lại thành từng dòng suối và sông núi trong veo, cung cấp cho các loài cá và động vật hoang dã nơi đây một môi trường sống tự nhiên lý tưởng. Chính những dòng nước lạnh giàu oxy này đã nuôi dưỡng số lượng lớn các loài cá nước lạnh vùng cao nguyên như cá núi cao, cá chép cao nguyên, cá tuyết tuyết sơn. Những loài này đòi hỏi chất lượng nước cực kỳ khắt khe, là biểu tượng cho môi trường sinh thái trong lành. Từ chăn thả trên sườn núi đến đánh bắt cá bên bờ sông, những nỗ lực của hai mẹ con chỉ là một lát cắt nhỏ của vùng đất này. Hết thế hệ này đến thế hệ khác, trên mảnh đất tưởng chừng khô cằn nhưng lại vô cùng hào phóng này, con người vẫn tiếp nối lối sống sinh tồn cổ xưa và mộc mạc. Cuối cùng, khi ánh hoàng hôn sắp chìm xuống thung lũng, hai mẹ con đã kịp trước khi trời tối, nhìn thấy phía trước những tảng đá và sườn núi quen thuộc. Ngôi nhà đã ở ngay không xa. Chuyến đi đánh cá kéo dài 2 ngày 1 đêm này không quá kịch tính hay dữ dội, nhưng chất chứa đầy gian khó và vững chãi. Tối nay, họ có thể chiên cho bọn trẻ một nồi cá thơm lừng, để cuộc sống thêm phần đậm đà.